Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ học phần cuối cùng Fluency Time for của Family 5. Và bây giờ mình cùng nghe bài hội thoại trước mọi người nha. Fluency time. 4. Listen and read. I've bought Megan a shirt for her birthday. Look. It's very nice. What's it made of? It feels like silk. I know, but it's made of cotton. I hope she'll like it. Megan likes writing, so I've bought her a pen. It's made of plastic. Is it? It looks like metal. What's in that box? It smells like chocolate. That's Megan's birthday cake. It's a chocolate cake. It looks delicious. Lucky Megan. Bây giờ mình sẽ giải thích một số cụm từ ở dưới đây mọi người ha. Chúng ta sử dụng những cụm từ sau để nói về những cái vật liệu mà nó được làm từ cái gì đó ha, mà những thứ gì đó được tạo thành từ những vật liệu đó đó. What is it made of? Nó được làm từ chất liệu gì? Is made of cotton. Là đây là câu bị động mọi người ha, nó được làm từ, nó có động từ to be cộng với made ở V3. Và chúng ta sử dụng những cụm từ để miêu tả những cái giác quan bằng tay, bằng mắt, bằng mũi chúng ta cảm nhận được. Ví dụ như là feels tức là cảm nhận bằng tay, là cảm nhận. Looks là nó trông như thế nào đó bằng mắt, và smells là chúng ta cảm nhận bằng mũi, là nó có mùi giống như là chocolate. It looks like là nó trông giống như là, và feel like là nó cảm giác như là. Bây giờ mình sẽ cùng nghe xem và điền những cái từ sau vào phần chỗ trống mọi người ha. Listening 112. Listen and complete the sentences with the words in the box. 1. Let's play a game. Can you guess what I'm thinking of? I'll try. What's it made of? It's made of plastic or metal. What does it look like? It's long and thin. Is it a pen? Yes, it is. Well done. Now it's your turn. 2. Okay, I'm thinking of something. What's it made of? It's made of plastic, but it looks like metal. Is it square? No, it isn't. It's round and it's flat. Oh, I know. It's a CD. That's right. Your turn, Megan. 3. Okay. Guess what I'm thinking of, Saeed. Okay, what's it made of? It's made of paper. Paper? Right. What does it look like? It's square and it's flat. Is it a book? No, it isn't. Oh, I've got it. It's a magazine. Yes. It's your turn now. 4. Let me see. Oh, I know. Guess what I'm thinking of? What's it made of? It's made of plastic and rubber and metal. Oh, that's difficult. What does it look like? It's long and flat and it's got wheels. Wheels? Is it a bike? No. Try again. I know. It's a skateboard. Yes, that's right. Chúng ta có thể sử dụng những cái câu như vậy để đố nhau bằng tiếng Anh, nó rất là hay mọi người ha. Nó làm bằng chất liệu gì và nó trông như thế nào. Để cho mình thực hành phần 3. Tiếp theo là mình sẽ make a knowledge board game, là làm giống như cái phần ở trên đó mọi người. Mọi người sẽ dịch 4 phần này luôn ha, và sau đó mình sẽ sử dụng cái bảng đó để mà mình speaking learn. Tiếp theo về phần non-fiction, How China Changed the World. Trung Quốc đã thay đổi thế giới như thế nào. Bây giờ mình sẽ cùng nghe bài đọc này trước. Phần bài đọc này không có mất rồi mọi người.
How China Changed the World. China has a rich and fascinating history. From ancient times, Chinese engineers and inventors have made amazing inventions and discoveries. The ancient Chinese often invented or knew about things long before the rest of the world, but eventually their ideas reached their other countries and changed the world. Many of the things that we use today originally came from ancient China. These are some of China's most important inventions. Những cái phát minh quan trọng nhất của Trung Quốc là những cái mà chúng ta sử dụng ngày nay rất là nhiều. Đầu tiên là paper. The Chinese invented paper in the 2nd century BC. BC là before Christmas, là trước công nguyên mọi người ha. Thế kỷ thứ 2 trước công nguyên. Tức là hơn 2.000 năm rồi mọi người ha. That's over 2,000 years ago. 300 years later, in 105 AD. Thì cái AD này là after Germany, là sau công nguyên ha, BC và AD. Cái năm 105 sau công nguyên, the Chinese invented a way to manufacture paper, so they could make a lot of paper to write on. At this time, people in the rest of the world were writing on clay or animal skins. Lúc này thì cả thế giới đều viết trên những cái đất sét hoặc là da của con thú thôi mọi người ha. Và Trung Quốc đã tạo ra được giấy. The Chinese used the paper to make paper money and playing cards. Tạo ra tiền giấy. Printing là máy in. Hundreds of years before Gutenberg invented his printing press in Europe, the Chinese invented a printing press and printed newspapers and books. The first printed newspaper were sold in Beijing in 700 AD, and the first printed book with pictures were printed in China in 868 AD. In 1155 AD, the first printed maps were produced in China. Thanks to these inventions, nhớ mọi người thanks to là nhờ vào những cái phát minh này. Books changed the world by improving education and make information available to everyone. Thì nó mới kích thích được phát triển nền giáo dục cũng như là đưa thông tin đến cho mọi người. The compass là cái la bàn. When the Chinese invented the compass between the 2nd century BC and the 1st century AD. They use it to choose the best places to build their homes. Sử dụng để mà chọn hướng xây nhà. The ancient Chinese believed that their homes should face north. Họ tin rằng thì nhà nên là quay mặt sang hướng Bắc. So they used the compass to find the correct direction. Later, the compass was used for traveling on land or sea. Được sử dụng để khi mình di chuyển trên mặt đất hoặc trên biển. The compass made of some history most famous journeys possible. Và cái phát minh tiếp theo là silk, là vải mọi người. The ancient Chinese were the first people to make silk. Silk thread is made by silkworms. Silkworm là con tằm á. The Chinese collected the threads and used it to make a soft, light material. Wealthy people in Europe wanted silk to make their clothes. Những người giàu có ở châu Âu thì họ muốn sử dụng cái vải silk này để làm quần áo của họ. So lots of people bought silk from Chinese. The route from Europe to China was called the Silk Road. Đây chính là con đường tơ lụa. Được hình thành từ cái lý do là vì người châu Âu muốn mua những cái vải vóc của người Trung Quốc, cho nên là từ châu Âu sang Trung Quốc đã hình thành một tuyến đường gọi là con đường tơ lụa. Bây giờ là giống như là con đường làm kinh tế mọi người ha. For hundreds of years, the Chinese didn't tell anyone how to make silk. It was a wonderful secret. Và cuối cùng the kite, diều mọi người ha. There are many stories about how the kite was invented. Some people believe that the Chinese farmer tied a string to his hat to stop it from blowing away. Người nông dân họ cột cái dây vào cái nón của họ để cho nó không có bị bay khi mà họ đang làm nông chẳng hạn. And it has become the first kite. Và sau đó thì cái nón nó đã trở thành con diều đầu tiên. Other stories say that Chinese soldiers used kite to send messages to each other or to warn each other when danger was coming. Là trong cái quân sự thì họ sử dụng để đưa thông tin, để cảnh báo về những cái nguồn nguy hiểm cho đồng đội. The first written report of someone using a kite is from about 2000 BC, when Chinese army leader Han Xin flew a
kite over a wall around the city to measure how far his army needed to dig underground to make a tunnel into the city. Đo lường để mà xây dựng một đường hầm vào thành phố. One thing is certain, một điều chắc chắn á, the kite gave inventors idea for the plane, là đây chính là cái ý tưởng để cho những cái nhà phát minh ra máy bay sau này. One thing, so it was a very important invention in the world's history. Fireworks là pháo hoa. Fireworks may not seem like an invention that changed the world. However, the main ingredient in fireworks is gunpowder, and gunpowder certainly changed the world. Pháo bông thì nó không hẳn là thay đổi thế giới, nhưng mà có một cái thành phần trong pháo bông là thuốc súng. Nó đã thay đổi thế giới bằng cách nào? Mọi người đọc tiếp ha. The first fireworks were invented by the ancient Chinese. The invention might have been an accident. Cái sự phát minh này là một cái tai nạn thôi. But fireworks display soon became very popular. Nhưng khi mà nó nổi lên rất là đẹp như vậy đó thì nó đã trở nên rất là phổ biến rồi. Until the 12th century, the Chinese only used gunpowder for entertainment. Đến thế kỷ thứ hai thì họ vẫn chỉ sử dụng thuốc súng cho cái việc giải trí thôi. But in 1161, they used explosives to make weapons. Đây, đến lúc này, change the world là khúc này. Bởi vì họ sử dụng nó để làm chất nổ cho những cái vũ khí. For the first time, cannons and guns were also invented by Chinese. At first, exploding weapons gave the Chinese a great power. They were able to protect themselves from the enemies. Nó bảo vệ đất nước của họ từ những cái kẻ thù. But people began to buy gunpowder and guns and take them back to Europe. Sau đó người ta mua về châu Âu. Soon everyone had these powerful weapons and the world changed forever. Đó là những cái cuộc chiến tranh trên thế giới sau này. Pasta, dạng mì á mọi người. When we think of pasta, we think of Italy. But in fact, the Chinese invented pasta and made it into long, thin strips called noodles. Là mì á mọi người, những cái dạng sợi dài là mì á. The Chinese were eating pasta for 4,000 years before European explorers took an idea back to Europe. Người Trung Quốc đã ăn cách đây 4.000 năm, sau đó người châu Âu mới khám phá ra và mang về châu Âu tạo ra món mì Ý. Ancient Chinese inventions are a part of our everyday lives, whether we realize it or not. Cho dù chúng ta có nhận ra hay không thì những phát minh của họ cũng là một phần của cuộc sống của chúng ta ngày hôm nay. When you use an umbrella, you're using a Chinese invention. The Chinese made the first umbrellas to protect themselves from the sun and rain. Khi chúng ta sử dụng cái dù thì đó cũng là phát minh của họ để mà họ che nắng mưa. When you use a match to light a fire, you are using another great idea from ancient China. Match ở đây là diêm, quẹt diêm mọi người. The ancient Chinese invented wheelbarrows, bells, hot air balloons, forks, toothbrushes, football, dominoes, fishing reels, and restaurant menus. Can you imagine a world without any of these things? Đây đều là những phát minh cực kỳ quan trọng từ trong lịch sử cho đến tận bây giờ thì Trung Quốc vẫn là một nước mà có nhiều phát minh rất là hay mọi người ha. Tiếp theo là fiction, là đọc về Treasure Island, là đảo châu báu. Thì phần này mọi người sẽ đọc ha, mình chỉ đọc một phần thôi, còn phần này thì mọi người cố gắng mình dò để mà mình đọc, để mình nâng cao cái khả năng phát âm cũng như là đọc dịch. Rồi, thì phần này mình sẽ làm luôn phần này mọi người ha, tại vì trong cái CD nó không có cái phần đọc này. School clubs là clubs, câu lạc bộ ở trường á, thì mình xem là ở đây có những cái câu lạc bộ nào. Thì cái phần này, phần viết này á, nó không có khó lắm để mà mình đọc dịch, cho nên mọi người sẽ đọc dịch phần này ha. Rồi, mình giải thích một số thứ á. Active verbs và stative verbs. Ở đây mình sẽ để ý để mình tránh dùng sai ha. Ví dụ như là we practice our play. We are practicing our new play. Chúng tôi luyện tập cái vở kịch và chúng tôi đang luyện tập vở kịch. I play the king. I'm playing the king. Tôi đóng vai đức vua. Tôi đang đóng vai đức vua. Đây là những cái động từ mà nó có thể chia verb in được. Nhưng mà có đối với một số động từ người ta sẽ không chia verb in được, người ta sẽ không chia dạng tiếp diễn được.
Ví dụ như I love acting, tôi thích cái việc diễn trong vở kịch, thì mình sẽ không nói là I am loving. Mình không có nói I am loving, mình không chia động từ thêm in cho động từ love là want, like, muốn. Mình không có nói là tôi đang muốn gì đó hoặc tôi đang thích cái gì đó. I like, I love, I want là được mọi người ha. Rồi, mọi người tiếp tục đọc những cái câu sau và điền đúng sai, xong sau đó là sửa những câu sai ha. Đây chỉ là những cái câu về thông tin trong bài thôi mọi người. Rồi, tiếp theo mọi người làm phần 3, phần 4. Phần culture tiếp theo mình học là the USA, học về nước Mỹ. Mọi người sẽ đọc trong những cái thông tin này xem rằng họ giới thiệu về những khu vực nào của nước Mỹ. Ở đây mình giới thiệu cái câu điều kiện loại 2. Hôm bữa mình học loại 1 rồi. Nếu cái gì đó thì cái gì đó. Và nói về chân lý hoặc sự thật hiển nhiên thì phần này mình sử dụng để nói về cái việc không thể xảy ra hiện tại. Ví dụ, nếu chúng ta đi đến New York, we would definitely go up to the Empire State Building. Chúng ta sẽ nhất định phải đi đến cái tòa nhà Empire. Hiện tại khi mình đang nói câu này là mình không có đi đến nước Mỹ được. Đó, tức là khi mình nói chuyện với nhau chẳng hạn, họ kêu nếu như mà tôi có 5 tỷ đô la thì tôi sẽ làm cái này cái kia, thì cái đó là câu điều kiện không có thật về hiện tại, tại vì ngay hiện tại điều đó không thể xảy ra được. Thành ra là mình sẽ chia câu điều kiện loại 2 cho những cái loại đó. Thì cái vế if của mình sẽ chia là quá khứ giả định. Nó thực sự là quá khứ đơn. Tuy nhiên điểm khác biệt là đối với động từ to be mình sẽ chia là were cho tất cả các ngôi mọi người ha. Trong phần này nó không nói, mình chỉ nói rộng thêm ra một chút. Còn cái vế còn lại thì mình sẽ chia là would cộng V0. Would cộng V0. Cái phẩy đờ ở trong này đó chính là chữ would, viết tắt của chữ would. Hoặc ví dụ thứ hai mình thấy là if we visited San Francisco, nếu chúng ta đi thăm San Francisco, chúng ta sẽ write on the famous cable cars. Thì visited là quá khứ đơn, còn would write là đúng theo cái cấu trúc would cộng V0 mọi người ha. Rồi tiếp theo school trips, những cái chuyến đi của trường. Thì mọi người lại tiếp tục đọc dịch những phần này. Sau đó thì mình reflexive pronouns là đại từ phản thân. Phản thân tức là nói về bản thân mình. Ví dụ, I used a computer program to see myself as an old man. Tôi sử dụng cái chương trình máy tính để xem bản thân mình khi mình trở thành một người già như thế nào. Giống như mình sử dụng những cái app á. Thì myself ở đây là đại từ phản thân. Là những cái từ mà tự bản thân mình hoặc về chính mình. You can find out all about yourself. Bạn có thể tìm hiểu tất cả những gì về bản thân bạn, about yourself. Casino was cleaning himself. Casino was cleaning là đang tắm rửa, làm sạch bản thân của anh ấy á. Jackie made herself a hat from an old sack. Jackie thì làm cho cô ấy, làm tự làm á. Mình dịch là tự làm ha, trong trường hợp này là tự làm một cái nón từ những cái túi cũ. Hoặc là we saw a tiger cat itself from dinner. Chúng ta thấy một con hổ đang bắt itself là tự bản thân nó ha, tự bản thân nó. Hoặc là themselves là dành cho số nhiều, ourselves là we thì dùng ourselves cho tương tự. We enjoy ourselves là chúng tôi tự hưởng thụ, tự tận hưởng như vậy. Một là mình dịch theo kiểu là tự làm gì đó, hai là mình dịch bản thân cô ấy, bản thân anh ấy, bản thân tôi. Đó. Thì đó là đại từ phản thân. Rồi mọi người sẽ làm phần 3 và phần 4. Tiếp theo là the treasure map, bản đồ kho báu. Thì ở đây là giống như mình đóng kịch ha. Thì phần đóng kịch này mọi người cũng đã biết rồi. Mình đọc dịch 3 cái phần này. 4 cái phần này là kết thúc Family 5 rồi. Thì thực ra ở đây nó cũng không có cái gì khó, nó hơi dài nên mình sẽ không có đọc dịch chi tiết. Mà mọi người sẽ tự đọc dịch phần này ha. Từ quyển 5 trở đi, từ 4 trở đi thôi là mình tin rằng mọi người cũng đã quen với cái việc mà có thể tự đọc dịch được rồi. Thì bài ngày hôm nay chúng ta đến đây là kết thúc, cũng như là kết thúc Family 5. Và chúng ta sẽ cố gắng hoàn thành luôn Family 6 để mình cũng gọi là có một cái kiến thức ổn định nhất về tiếng Anh. Và hy vọng mọi người sẽ đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra video và mọi người sẽ theo dõi được toàn bộ bộ sách này. Và mình rất là cảm ơn mọi người và xin chào mọi người.